Xin chào toàn thể mọi người. Thì hôm nay xin giới thiệu một lô máy hàn và biến áp Nhật. Đó. Hôm nay về được tất cả là 4 con máy hàn và 2 con máy biến áp đổi nguồn đó. Hôm nay toàn là hàng rất là khá là đẹp ha. Nên là cũng các bác có nhu cầu thì tranh thủ chịu khó xem và coi có cái nào phù hợp. Thì như trên màn hình các bạn thấy nó phía bên trái, phía bên phải là 2 con máy màu trắng đó, là 2 con máy của Nhật là 150. Một con ở giữa vàng vàng là một con Kitsiden là cũng 150, là 3 con máy hàn 150, và con ở giữa con màu đỏ là Panasonic, con này 250, cực kỳ đẹp luôn. Đó. Con này thì siêu đẹp, các bác nào ấy thì nhanh tay nha. Con này có thể là rất là không hàn mà không dùng mà để trưng để chơi cũng ok luôn, rất là đẹp, mới chát luôn. Rồi và cuối cùng là 2 con máy biến áp 5 kVA. Con này có thể dùng cho cả nhà được luôn. 5 kVA là tương đương cỡ 2 cái máy lạnh, tủ lạnh, quạt hay là nồi cơm gì đều ok hết. Đó. Đây thì quay sát kỹ cho các bác xem. Đầu tiên là con số 1. Số 1 là một con số 1 số 2 luôn, giống y nhau. Đó, IS-S 150V. Đó, điện nguồn vào 200V một pha. Đó, 200V, nặng 32kg. Hoặc là hai cổng vào 200V hoặc 100V đều được hết. Đó. Con này đều nó hay ở cái chỗ nó có một cổng ra 100V, công suất 15A. Đây, công suất 15A cho anh em nào dùng máy Nhật cầm tay, ví dụ mình đang hàn, vừa hàn, mua thêm một con máy mài, máy khoan gì đó, dùng 110 luôn thì cực kỳ tiện, khỏi phải cần dùng đổi nguồn đổi áp gì hết. Mà cái dòng máy cầm tay dùng 110 cực kỳ bền luôn nha các bác. Đó, siêu bền và rất là ngon. Thì anh em nào mà dùng kiểu đó thì quá tiện. Nó nói chung là gọi là như là chức năng là 2 trong 1 đó. Một cái máy này là vừa hàn vừa làm đổi nguồn ha. Nó không có kêu, nó không có rung. Đó. Bình thường mấy hôm em dùng em cũng toàn là không hàn nhưng mà vẫn mang ra cắm để lấy nguồn, giống như biến áp đổi nguồn đó. Thì ngoại hình thì nó còn khá là ok ha. Ruột gan thì cực đẹp rồi, đã quay cho các bác xem. Đó. Ngoại hình thì khoảng 70%. Nó chỉ gỉ sét sơ vài chỗ, các bác thích đẹp thì chà đi sơn lại long lanh ngay. Cái mặt trước thì nó còn rất là đẹp ha, xanh biếc. Đó. Toàn bộ máy Nhật, máy hàn Nhật là đều dùng dây nhôm ha, các bác lưu ý là đều dùng dây nhôm, nên là khỏi phải hỏi là dây nhôm hay dây đồng, anh em lưu ý đỡ mất công. Đó, máy Nhật là đều dùng dây nhôm hết, dây nhôm lá. Đó. Rồi tiếp theo là con số 3. Số 3 là con Kitsiden này, cũng 150 ampere này. Đấy, cũng cổng ra 100V và 15A, và cũng nặng 32kg. Đó. 3 con này đều, con này thì cái kích thước nó to hơn, nhưng mà này khối lượng các thứ này đều giống nhau hết ha. Đã test ok hết. Tí nữa là phần test cho các bác xem luôn, trực tiếp luôn. Đó, con Kitsiden này thì màu vàng cũng còn rất là đẹp ha. Đó. Rồi tiếp theo đây là con Panasonic thì quá là đẳng cấp, quá là đẹp. Nước sơn đỏ au, zin nguyên bản. Đó, mới chát chặt luôn, không có một vết chảy luôn. Đây có chảy đây, quên nói không có vết chảy thì hôm nay bỏ là các bác còn nói xạo. Công tắc nguồn rồi. Các bác mở bên trong ruột nhìn cái cầu dao này, nó không có cái
cháy của đồng, giống như bật đi bật lại nhiều lần thì nó sẽ bị sẹt. Đây thì nó sẽ phát hiện thấy ngay. Có bác mở cầu dao ra nhìn không biết, chắc không biết bật được có bao nhiêu lần thôi, rất ít, không có bị đánh lửa thì nó sẽ nhìn cái cầu dao là thấy à. Đấy. Rồi con này là sinh năm 1992 luôn, nặng 34 kg. Đó, công suất 250 ampere, hàn tới que 4 ly thoải mái. 5 ly thì em không có để thử nên là không biết. Đó, ngoại hình thì long lanh cành chanh luôn, rất đẹp. Rồi tiếp theo là hai con biến áp, hai con này đều là 5.000W. Đấy, tối đa 5.000W, rất nhiều lỗ cắm ha. Thì tí nữa từng con em sẽ nói chi tiết luôn. Thì các bác ở đây là chỉ giới thiệu sơ qua về cái ngoại hình của nó thôi. Đó. Rồi em báo giá luôn cho các bác xem. Số 1, 2, 3 đồng giá là 2,3 triệu. Số 4 3 triệu. Số 5 3,2 triệu và số 6 3,5 triệu. Đó. Con số 6 này nó nặng nhẹ hơn con này 4 kg ha. Nhưng mà ruột gan nó đẹp hơn chút xíu, giá nó cũng hơn nhỉnh hơn ha. 3,5 triệu. Đó, 1, 2, 3 đồng giá là 2,3 triệu. Số 4 3 triệu, số 5 3,2 triệu và số 6 3,5 triệu. Giá sẽ gồm em bao ship cho bác chuyển khoản ở khu vực miền Nam, toàn bộ là bao ship miền Nam. Còn miền Bắc thì cái ship nó sẽ cao hơn, thì vui lòng thêm cho em 100.000 ha. Tất nhiên là vẫn chuyển khoản, còn mà anh em là muốn ship COD thì em sẽ không bao một cái không hỗ trợ ship nha. Anh em phải chịu toàn bộ cái phần phí vận chuyển. Nếu ở ngoài nếu mà không chuyển khoản, tức là ship COD đó, thì và tất nhiên vẫn phải cọc, tại vì hàng nặng như này mà các bác không cọc thì chết em luôn. Ra thì là gọi không được, liên lạc không được thì rất là phiền ha. Nên là cái này một con máy này nếu mà cọc ít nhất là 400.000 đến 500.000. Đó, tại vì nó rất là nặng, 2 chiều, một chiều phí nó khoảng 200 mấy. Nếu ra ngoài Bắc nó gần 200 mấy, 300 đó các bác nhé. Còn miền Nam nó cũng phải tầm 200. Đó, nên là anh em thông cảm, vui lòng nếu ship COD thì cọc 500.000. Còn chuyển khoản thì em sẽ bao ship miền Nam, còn miền Bắc thì thêm 100.000 cho em. Giống như là 2,3 triệu thì thêm 100 là 2,4 triệu. Đó. Thì em bao ship, nên là cái gì nó cũng có cái lợi cái hại ha. Thì anh em nếu mà tin tưởng thì đỡ được một phần khá là nhiều, cũng vài trăm ngàn á, không phải ít. Tại vì em thì cũng có đồng tiền nó quay vòng nó nhanh hơn, chứ chẳng có phải là cái gì đâu hả? Không phải là sợ này nọ gì cả hả? Thì chỉ qua là muốn có cái tiền nó quay vòng nhanh thôi. Đó, thì anh em mua hàng thì cứ liên hệ số điện thoại là 0985 50517. Thì em ở Biên Hòa, Đồng Nai, bác nào gần thì tới coi trực tiếp ha. Đây quay hai cái ruột hai con máy hàn. Con này là cái gì đây? Biến tổng và sinh nhật, coi như là con IS đi, S150 đi. Đó, con này ruột gan cũng rất là đẹp. Ok chưa? Rồi còn con bên này, con này là con Kitsiden 150 luôn. Đó, đây nội thất. Cái này thì có một bọc một lớp dây đồng, còn lại là nhôm. Đó, cũng đẹp mộng mơ luôn. Ok chưa? Đó, đây là con máy hàn Panasonic 250 này. Con này đúng từ hồi bán hàng máy hàn giờ chưa gặp con nào đẹp như này luôn. Đó này, các bác nhìn cái ruột, cái này là phía dưới này, phía dưới nó không có bụi luôn. Đó,
đi về là cái bên dưới nhìn nó cũng như vậy luôn này. Bên trên thì nó đọng một xíu bụi bên trên thôi thì đã rửa vệ sinh rồi, còn bên dưới là nó trắng bóc như vậy luôn, rất là đẹp. Đúng từ hồi là giờ chưa thấy con nào đẹp như vậy. Các bác nhìn 4 cái chân cao su này là hiểu rồi đó, chân vẫn còn chưa có mòn gờ luôn này. Đó, thấy không, chân zin luôn, không có, nhưng mà cái gờ ở giữa vẫn còn nguyên, vẫn còn là chứng tỏ cái rất ít di chuyển, chỉ để một chỗ và xài rất là ít. Đây, còn đây nội thất rồi, lật ngửa lên đó, nó đẹp kinh khủng luôn, năm 1992 luôn nha, năm 1992 mà rất là đẹp luôn đó, mấy chục năm. Bên này nè, chưa gặp con nào đẹp như vậy luôn, rất đẹp đó. Dây nhôm đó, máy này thì chỉ dây nhôm thôi, không có dây đồng nữa. Các bác cứ yên tâm là đừng có hỏi là dây đồng hay nhôm, mòn mỏi luôn, không có đồng đâu. Rồi đây là quay cái ruột gan của cái con HD 5000W đó, của hãng Kissiden. Hãng này chuyên biến áp máy hàn các kiểu. Đây bên trong cái này là dây đồng hết ha, đó, dây đồng. Đó này những cái cắm này, CB này đó, các bác thấy này là đồng đó. Đó, bên trong thì cũng không có gì đặc biệt. Nó là biến áp thông thường thôi ha. Còn đây một cục cục này là cục gì đây, không biết tên. Đó, cái này nó cũng vậy. Cái này thì nó có bọc giấy, nhưng mà nó là full đồng luôn. Đâu đây, mỗi cái dây nữa. Đó, dây đồng đó. Đó, thấy không, đồng nha, bao chuẩn đồng luôn đó. Đây cũng vậy thôi, cũng một dàn ổ cắm và hai cái CB, cái đồng hồ báo dòng, đo dòng đó. Đó, đây là bên trong của nó. Bây giờ giới thiệu con số 1 đó, các bác nhìn trên màn hình thì đây đầu tiên là đo cái kích thước của nó là cái chiều này nó 36 và chiều ngang nó là 32, chiều cao của nó khoảng 30 ha, là chưa có bánh xe. Cái này là cái xe của em chạy thôi, em để lên này. Còn cái này nó chưa có hàn bánh xe, các bác về có thể hàn thêm bánh xe để di chuyển ha. Đó. Thì con này đây nó là cái gì đây, IS S150 V đúc đó. Nó công suất là 150A, điện nguồn 200V hoặc 100V, mình có thể đấu hai cách đấu ha. Đó. Đó, các bác nhìn thông số 200V thì nó 150A và 100V thì nó 90A. Con này nó có một cái cổng ra là AC 100V công suất 15A, giống như một con biến áp đó. Tức là cái này 2 trong 1, có thể hàn, dùng làm máy hàn hoặc có thể dùng làm đổi nguồn biến áp đều ok. Rất là tiện lợi cho anh em chuyên thích dùng hàng Nhật, máy Nhật ha. Đó, cái
cái này là hiện tại nó đã cắm điện rồi ha, mà nghe các bác nghe tiếng nó không có tiếng quá, không có rung, không có rung và không có kêu. Đấy, nó chỉ hơi nhẹ thôi. Đó, đằng sau đây quay một vòng ngoại hình cho các bác xem. Nó lúc sơn nó còn sơn zin thì nó có một vài chỗ gỉ sét. Nếu mà màu trắng này các anh em thích sơn lại cũng rất là đơn giản thôi. Đó. Đây nó có 3 cực, thì 2 cực ngoài AC là tương ứng với điện 200V và AB thì là 100V ha. Rồi anh em, hiện tại thì đang cắm 200V này, 220 điện nhà mình này. Đấy. Ok. Rồi bây giờ Hàn thử cái này que 2,5 ly. Thì cái này máy em bán là chỉ có máy, không có dây kìm, không có gì hết ha. Các bác có thể mua hàng thêm dây tùy thích. Nếu mà bác nào cần thì em có thể mua dùm ha. Giá thì giá hàng dây hàng chợ, hàng mới thôi chứ không có dây Nhật, dây theo máy ha. Đó. Rồi. Được đây. Đó, 2,5 ly rất mạnh. Tiếng que Hàn là các bác quen thì là các bác đã nghe là biết ha. 3,2 ly Hàn được que 3,2 ly luôn ha, nhưng mà không có que 3,2 ly này, thành ra là test que 2,5 ly vậy. Đó. Nói chung con này anh em sắm là rất là tiện, có thể dùng làm đổi nguồn, biến áp, dùng máy cầm tay, hoặc là mình đang chẳng hạn mua một cái máy mài, một cái máy khoan gì của hàng Nhật dùng 100V luôn ha, thì mình vừa làm biến áp rất là tiện ha. Không phải tốn thêm cục biến áp đổi nguồn nữa. Đó. Rồi, một con. Đây là một em số 2. Số 2 thì y chang như con số 1 nữa các bác. Đấy. Y chang con số 1 luôn. Nên là chỉ có quay ngoại hình cho các bác xem thôi, chứ còn thông số thì coi số 1 là biết số 2 ha. Đó. Rồi ngoại hình thì nó cũng nói chung là cũng 19 110 với con số 1, không có gì khác biệt ha. Đó. Cũng có một chút gỉ sét ở đây. Đó. Nước sơn này, nước sơn zin ha. Mặt trước thì nó đẹp hơn. Đó. Mặt trước thì nó đẹp hơn chút xíu, không đáng kể. Nói chung là 19 110. Thôi bây giờ mình test cho bác xem ha. Que này que 2,5 ly này. Đó. Rồi thay que 3,2 ly, có mới tìm được một đoạn que 3,2 ly. Đây que 3,2 ly. Ba ly 2 cũng vô tư không phải nghĩ ha. Đó. Ok, ngon lành luôn. Thì cũng nói thêm một chút về những cái máy Nhật này, 99% là đều là dùng dây nhôm bản dẹp ha. Nên là anh em lưu ý. Cứ nhiều người hầu như anh em cứ hỏi là dây nhôm hay dây đồng, nhưng mà mình nói luôn là toàn bộ là dây nhôm hết ha, không có dây đồng. Nên là các bác chắc là máy Nhật mà đi tìm được con dây đồng chắc là mòn mỏi luôn. Em bán từ trước giờ có duy nhất một cái con đời cổ lỗ, nó nhỏ nhỏ, có 100 ampere sao thì nó là dây đồng thôi, còn đâu là chưa. Ngoài con đó thì chưa có con nào dây đồng. Những cái con lớn lớn từ 150 trở lên đó không có nào dây đồng hết, toàn bộ là dây nhôm ha, anh em lưu ý. Thì chắc là kỹ thuật người Nhật chắc chắn nó sẽ hơn mình rồi, nhưng không biết làm sao. Thì có một đặc điểm là dây nhôm nghe bảo là nó tỏa nhiệt rất là nhanh ha. Có thể là do cái kỹ thuật đó là người ta dùng làm cho máy Hàn, nó nhiệt nó ra nhanh.
tỏa nhiệt nhanh ha. Rồi ok, con số 2 ok luôn ha. Rồi tiếp theo là con máy số 3. Máy số 3 là của hãng Kissiden. Hãng này thì khá nổi tiếng trong cái lĩnh vực máy hàn cũng như là biến áp. Đó. Thì con này có công suất là 150A và cũng có một cổng gian là 15A. Đó. Thì mấy cái dòng này hầu như là nó tương đương nhau và cũng nặng là 32 kg. Hai cái máy số 1 số 2 là cũng khối lượng cũng 32 kg nha các bác. Đó. Nó cũng hàn được que 3 ly 2. Đó. Đây các bác xem. Đó, tối đa là 3 ly 2 HD trừ 150 dB. Đấy. Hãng Kissiden. Đây nó có ghi thông số trên này luôn này. Đó. Đó, từ 1 ly 4, 1 ly 6 tới 2 ly 6, 3 ly 2 này. Rồi em đo cái khoảng cách kích thước máy là 30 vuông ha, cao cũng 30 luôn. Đó, cũng có hai nguồn vào là 200V và 100V. Đó, y chang nhau luôn. Chung mấy cái dòng này nó ngang nhau cả. Đó. Cũng con này thì nước sơn còn ok. Cái vỏ này là vỏ không biết là nhôm hay gì, giống nhôm. Đó, ok. Ruột gan thì quá đẹp rồi, không phải nghĩ rồi. Tất cả mấy cái con này ruột gan đều rất là đẹp ha. Này que 3 ly 2 này. Đó. Ok nha. 1 2 3. Rồi, còn con số 4 rất là đẹp và đẳng cấp nha. Các bác đón xem. Rồi đây là con số 4. Con này con là Panasonic 250. Đây các bác xem cái mã số là Pana 250 KLD. Đó. Con này thì sản xuất năm 1992. Đây. Đó, nhưng mà rất là mới. Nói chung là con này nói thật là trước giờ hầu như con này có lẽ là con đẹp nhất. Đó. Từ trong ngoài nước sơn zin. Đó. Nó chỉ gọi là hơi chảy chụa ở vài cái chỗ do nó cọ khi vận chuyển thôi. Còn lại thì ruột gan không có bị gỉ sét, không có bị gì hết, rất đẹp. Đây, nguồn vào 200V. Đó, công suất 250A, khối lượng của máy là 34 kg. Đó, tổng trọng lượng là 34 kg. Rất đẹp. Đó, sáng trưng. Đây, quay một vòng cho bác xem cái ngoại hình, nội thất, ngoại thất. Đó, đằng sau đằng trước. Cái này là cái nắp này là che cánh quạt. Đó, cánh quạt giải nhiệt. Thấy chưa, màu đỏ tươi rất là đẹp. Rồi, bật nguồn. Đó, đèn báo nhẹ nhàng ha. Đó là cái đóng giờ le. Đó. Cái này thì nó có một cái chỗ này là nó hơi bị cấn nên là cái núm này nó hơi bị xéo đi thôi ha. Còn lại thì hoàn hảo luôn. Đó, nói chung là không ảnh hưởng gì cả. Rồi thử luôn. Cái này là que 3 ly 2 này. Đó, rất mạnh. Cái này là mới để 180, 190 cho 200 này. Đấy, mới để tầm 200. Thì cái giờ le này đóng mở, nếu mà anh em nào không thích thì có thể nối tắt. Đó, cho nó khỏi giờ le. Nó nhiều khi giờ le thì nó mỗi lần đấy nó lọc cọc nghe nó cũng hơi sốt ruột. Anh em nào không thích thì đấu tắt cái cầu dao là xong ha. Đó, còn là cái này thì nhiều khi có giờ le thì nó bền cái máy hơn một xíu.
Đó, ngon lành. Cái ruột thì đó có cúc quay cho các bác xem đó, cái ruột nó mới tinh tươm luôn, nó nhưng không có một cái tật lỗi gì hết, đẹp tuyệt vời luôn. Đó, rồi con này con số 4 nha. Rồi xong phần máy hàn, giờ là đến hai con biến áp Nhật. Thì hai con này nó cùng công suất nhưng mà hai hãng khác nhau. Đấy, con này là của Kissiden, hình như là cũng hai cái hãng cũng dùng nhau, nó cái hình dạng cái con kia nó giống con máy hàn Kissiden. Đó thì đúng rồi, cùng hãng, cái chữ nó giống nhau. Tí nữa quay cho các bác xem cái chữ Nhật nó y chang nhau. Này là Kissiden. Đó, nguồn vào là đây, thông số công suất máy là 5000W, HD trừ 5000. Đó, tức là 5 kVA đó. Nguồn vào của nó là 200V. Đó, và 200V hoặc 100V luôn. Đây còn đó, đây nguồn vào là 200V hoặc là 100V luôn, giống như cái máy hàn cũng vậy. Có AC là ra 200V và AB là ra 100V. Đây, nó cũng y như cái con máy hàn Kissiden đó. Rồi quay một vòng cái ngoại hình. Con này thì ngoại hình không được đẹp ha, nó cái vỏ nó hơi gỉ sét. Đó, nhưng mà cái này thì thực tế nó cũng không quá quan trọng, các bác có thể về mông má hay là làm gì sơn sửa lại cho nó đẹp cũng được ha, còn không thì thôi tùy. Đây, giới thiệu lại một chút về cái thông số. Nguồn vào 200V hoặc 100V. Nguồn ra là đây, nó có nhiều cổng, 100V và có một cái cực giữa là 200V. Đó, đó, nó có công tắc, 3 công tắc. Công tắc nguồn, công tắc này là của cái 4 lỗ bên này. Đó, công tắc này là của 4 lỗ bên này, nhưng mà không biết làm sao nó liên quan luôn, tắt luôn. Đó, đồng hồ báo dòng. Đó, rồi đèn báo nguồn. Rồi bây giờ đang đã cắm điện rồi nhé, nhưng mà rất là không có một tiếng ù, không có một tiếng rung nào hết, rất là êm. Giờ mình đo cái dòng vào cho các bác xem. Thì cái điện nguồn nhà mình nó rất là mạnh, điện nguồn ở ngay đầu cột nên là nó tới 230, có lúc 235V. Hiện tại đây mình đo con nó ra bao nhiêu. Đó nè, cái này đang 230V này. Đó, nguồn vào nó 230V. Rồi đây, nguồn ra là nó tới 115 120V luôn ha. Đó, đấy, có lúc là 115, có lúc 120. Nên là do cái nguồn vào nó quá mạnh này. Đó. Tuy nhiên thì thực tế là 120V hay 110V thì mình dùng cái máy Nhật 100V vẫn là ok. Đó, đồng hồ báo đây, cái này cái nắp nó bị bể rồi ha. Đó, thì con này là 5 kVA thì các bác dùng trong nhà là cũng khá là đầy đủ, thoải mái rồi. Đó, cái này là dây đồng nha các bác. Đó, riêng biến áp thì là người ta dùng dây đồng, và khối lượng của cái cục này là 40 kg, 39,5 kg, này gọi là 40. Đó, rất nặng và chắc chắn. Rồi cục số 5 xong. Đây là em số 6. Con này cũng là một con biến áp, cũng của hãng Kissiden. Đây cái chữ
căn cứ cái chữ to này giống cái con kia Kixiden, và cái hình dáng của nó cũng giống y cái con máy Hàn Kixiden số 3 đó. Đó, giống y cái con máy Hàn số 3 đấy. Thì đây cũng là một con công suất 5.000 5 kVA 5.000W này, y trừ 5.000 này, nguồn vào 200V và 100V. Tuy nhiên cái này nguồn ra nó chỉ tất cả đều là 100V ha. Cái kể cả cái lỗ lớn này dành cho những cái tích cắm lớn cũng là 100V hết. Nó có 3 cái công tắc tổng này. Đó, còn cái công tắc này là dành cho cái 4 lỗ bên này. Công tắc này thì 4 lỗ bên này, tuy nhiên cái CB đấy là một thực chất một cái CB nhỏ. CB này là 20, CB này 30 thì nó bị gãy với cái này. Hiện tại đang để cái nút bật ha. Cái này thì không quan trọng, bác nào không thích thì về có thể thay, mua cái CB khác thay. Không mình tắt là mình tắt công tắc nguồn đây, tổng đây. Đó. Đồng hồ báo dòng. Đây, đồng hồ báo dòng vẫn còn hoạt động tốt. Thì cái này cũng như giống như con kia ấy, điện nguồn vào của em nó tới 230V, thì nguồn ra nó cũng hơi mạnh ha. Nguồn ra nó là 100, đây để đây cho bác xem, 110, 120V, 15V đó. Đó, lỗ nào cũng có đầy đủ điện hết nhé. Đó, này cũng gọi 110V này. Đó, rồi quay một vòng thì cái này cái vỏ ngoài đã sơn lại, xịt sơn qua thôi, cũng không phải quá kỹ ha, do nó chảy chùa cái sơn nhiều quá nên em sơn lại sơ. Đây cũng có 3 cực, 2 cực ngoài là 200V, mà cực bên phải và cực giữa là 100V. Đó, loại hình đây, loại hình thì nó không được sơn lại rồi ha. Đó, cục này thì nó nhẹ hơn, cục này nặng 35kg, cục này nặng 35kg nha các bác. Đó, rồi số 6 hoạt động tốt.